Hello, xin chào các bạn đã đến với video của Tốc Khám Phá. Trải qua thời gian, con người hiện đang là chủng loài thống trị hành tinh này. Chúng ta vượt trội so với các loài vật khác, cả về sự phát triển, khả năng giao tiếp lẫn tư duy, cảm xúc. Nhưng điều này không có nghĩa rằng các loài vật khác là vô tri. Chúng cũng có cảm xúc, biết đau khổ, biết yêu thương và thậm chí đôi khi còn có biểu hiện nhân đạo như chính loài người chúng ta vậy. Video ngày hôm nay, Tốc Khám Phá sẽ chia sẻ tới các bạn 10 hành động cảm xúc của loài vật giống với con người. Tập tục để tang của một số nền văn hóa là cách con người thể hiện cảm xúc và niềm tiếc thương với những người đã khuất. Tuy nhiên, chúng ta không phải là giống loài duy nhất làm được điều này. Rất nhiều nghiên cứu đã chứng minh rằng voi cũng có tập tính khóc thương cho những đồng loại đã qua đời. Theo tiến sĩ Kate Evans từ Tổ chức Quỹ voi châu Phi, voi có thể trải qua áp lực cực lớn khi cá thể thân thiết với nó không may thiệt mạng, than khóc cho đồng loại hàng tháng trời. Và thậm chí nhiều năm sau, mỗi khi đi qua nơi đồng loại đã nằm xuống, chúng có thể dừng lại, dành vài phút mặc niệm rồi mới bước tiếp. Khi hai con tinh tinh đực xảy ra tranh chấp vì món đồ ăn yêu thích hay về lãnh thổ hoặc bất cứ điều gì khác, chúng ngồi khoanh tay chờ đợi một con tinh tinh khác đến hòa giải. Điều này thường được làm bởi một con tinh tinh già. Nó đến bên hai kẻ đang chờ đợi và bắt đầu trải chuốt hoặc bắt bọ lần lượt cho cả hai con. Sau khi hoàn thành công việc, nó bỏ đi. Nó đã can thiệp và giải quyết xong xung đột, kết thúc chiến tranh lạnh. Lúc này hai con tinh tinh đực đã hết tranh chấp. Chúng trở lại thành bạn bè và không ai bị mất mặt trong cuộc tranh giành. Theo một nghiên cứu trên tạp chí Nature vào năm 2017, tinh tinh có những hành động thể hiện sự đồng cảm. Chúng có thể chia sẻ và thấu hiểu cảm xúc của đồng loại, giống như loài người vậy. Chẳng hạn sau một lần xung đột, tinh tinh có thể đột nhiên lại gần kẻ thua cuộc mà an ủi vỗ về. Tinh tinh và linh trưởng được cho là có khả năng xúc cảm giống với con người nhất. Bộ gen của chuột có tới 85% giống bộ gen người. Tuy chỉ là loài vật nhỏ, nhưng chuột lại sở hữu bộ óc nhanh nhạy cùng các giác quan đầy tinh ý. Và một nghiên cứu từ Đại học McGill, Canada nhận định rằng chuột có khả năng thể hiện cảm xúc theo rất nhiều cách tương tự với con người. Khi đau đớn, khuôn mặt của chúng có nhiều biểu cảm khác nhau và các bằng chứng cho thấy chúng có thể giao tiếp thông qua những biểu cảm ấy để biết đồng loại đang nghĩ gì. Nghe có giống cách con người đọc nét mặt của nhau không? Bạn biết đấy, một số người thì thoảng đêm ngủ lại nói linh tinh, còn gọi là nói mê. Đó là khi giấc mơ của họ trở nên quá sống động, khiến nó bộc phát thành lời ở thế giới thực. Và hóa ra cá heo cũng có khả năng này. Các nhà khoa học tại Viện Hải dương Planet Savage ở Pháp đã ghi nhận cá heo ở đây phát ra âm thanh mô phỏng lại tiếng cá voi khi đang ngủ. Vấn đề nằm ở chỗ, lũ cá heo ở đây chỉ có thể nghe được tiếng của cá voi vào ban ngày khi đang trình diễn cho khách tham quan xem. Giả thuyết được đặt ra là chúng đã ghi nhận những âm thanh ấy để rồi khi ngủ thì tự động phát ra, giống như con người nói mơ vậy. Có thể bạn đã biết, cảm giác căng thẳng stress có thể khiến chúng ta ăn nhiều hơn, dẫn đến cân nặng trở nên thiếu kiểm soát. Mèo cũng vậy, chúng có xu hướng ăn nhiều khi buồn bã, lo lắng hoặc căng thẳng. Tuy vậy, mèo cũng có thể tăng cân nếu bạn cho chúng ăn quá nhiều, nên cần kiểm soát được thực đơn của các post đấy nhé.
Thêm một sự thật về loài chuột khiến chúng ta cảm thấy giống loài này có nhiều điểm tương tự với loài người đây. Trong một nghiên cứu từ Đại học Richmond, Mỹ, các chuyên gia phát hiện ra rằng chuột hoàn toàn có thể lái xe, biết bẻ lái và kiểm soát tốc độ di chuyển, dĩ nhiên là xe bé thôi. Điều này chứng tỏ rằng chuột có khả năng học hỏi và thực hiện nhiều công việc phức tạp hơn so với những gì chúng ta vẫn tưởng. Thông minh như vậy, không có bất ngờ khi loài chuột xuất hiện tới 2 lần trong danh sách này. Loài chó vốn được biết đến là rất thông minh và rất nhiều người nuôi chó trong nhà như một thành viên của gia đình cũng bởi điều này. Chó thông minh thì không quá bất ngờ, nhưng chó có thể thưởng thức âm nhạc thì bạn đã biết chưa? Giả thuyết cho rằng chó thích nghe nhạc không phải là mới, khi thậm chí người ta còn chứng kiến chó hát hoặc nhảy nhót theo điệu nhạc. Theo một nghiên cứu được thực hiện bởi Đại học Glasgow, Scotland, nhạc cổ điển có thể giúp các chú chó tăng động trở nên điềm tĩnh và nhẹ nhàng hơn, trong khi nhạc rock khiến chúng giải tỏa căng thẳng, giúp tim đập nhẹ hơn. Nguyên do có thể vì nhạc rock có nhịp điệu khá tương đồng với nhịp tim của chó. Các nhà linh trưởng học tại Trung tâm Nghiên cứu Linh trưởng Yale ở Mỹ đã phát hiện ra rằng loài khỉ có khả năng hợp tác mạnh hơn chúng ta tưởng. Không chỉ kết hợp cùng nhau khi kiếm thức ăn, chúng sẵn sàng chia sẻ thành quả tùy theo nỗ lực của từng thành viên. Dĩ nhiên, thành quả được chia có thể không cân xứng, nhưng các nhà khoa học tin rằng chúng có khả năng đồng cảm, biết đồng loại muốn gì, cần gì. Đặt tên cho con cái luôn là điều đầu tiên mà cha mẹ nghĩ đến ngay từ khi chúng ta mới chào đời. Dù đã quyết định tên cho con là gì đi nữa, hầu hết các ông bố bà mẹ đều đồng ý rằng cái tên sẽ đem lại sự riêng biệt cho con của họ. Ở một số động vật như cá heo, quạ, linh trưởng hay vẹt, khi muốn tạo sự chú ý từ một cá thể cụ thể trong nhóm, chúng thường sử dụng những âm thanh với cường độ và tần số khác nhau, tức là mỗi cá thể trong nhóm đều có tên riêng. Các nhà khoa học tại Đại học Cornell đã tiến hành nghiên cứu vẹt hoang dã của Venezuela và những điều họ tìm thấy thực sự đáng kinh ngạc. Ngay sau khi sinh con, loài vẹt này tự đặt tên cho con của nó bằng một âm thanh riêng biệt và những thành viên trong nhóm sẽ sử dụng đúng âm thanh đó để gọi thành viên mới sau này. Có một sự thật rõ ràng là con người không phải là động vật duy nhất biết hát. Chúng ta thấy chim hót và cá voi sát thủ cũng hát. Thậm chí nếu bạn để ý kỹ thì những con ếch cũng có thể hát. Điều gì làm nên văn hóa âm nhạc? Đó là khi một anh chàng tạo ra một bản nhạc, đưa nó lên Internet và những giai điệu đó ở khắp nơi trên thế giới. Liệu có loài vật nào làm được điều này không? Vâng, đó là loài cá voi. Những bài hát của cá voi lưng gù, những giai điệu mà chúng tạo ra được lây lan trên toàn cầu giữa những cá thể đực với nhau. Khi những giai điệu có vẻ nhàm chán, một cá thể sẽ tạo ra những giai điệu mới và số còn lại sẽ ngay lập tức làm theo. Tuy nhiên, liệu việc bắt chước giai điệu sẽ chỉ diễn ra trong một nhóm nhỏ cá voi lưng gù không? Câu trả lời là không. Các nhà khoa học đã phát hiện ra rằng một giai điệu đủ hấp dẫn sẽ được lan rộng khắp Thái Bình Dương, từ Úc đến Polynesia, thuộc Pháp ra hàng ngàn dặm trong một vài năm. Còn rất nhiều điều thú vị đang chờ chúng ta khám phá về các loài vật, về thiên nhiên, về cuộc sống con người. Đừng bỏ lỡ những video tiếp theo của Top Khám phá nhé! Còn bây giờ, xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại!